Để đền ơn, tôi cưới Hà Thành Cương, nhưng anh ta lại đột nhiên bị gãy chân, vội vàng làm phẫu thuật, hỏi người khác cho vay nặng lãi. Đối phương tìm đến cửa đập phá nhà. Bất đắc dĩ, tôi đã bán chiếc bình màu xanh trắng duy nhất mà cha mẹ tôi để lại cho tôi khi họ mất. Sau khi tôi giúp anh ta giải quyết nợ nước ngoài và gửi những người đó đi, lại nghe hắn cùng hảo huynh đệ nói Trần Cương ca mày cá với mọi người, giả bệnh lừa tiền nói chị dâu chắc chắn sẽ cứu anh. Cổ bán hết đồ đạc của cha mẹ để mua việc làm cho Triệu Mỹ Lệ, mua nền móng xây nhà có đáng không? Hóa ra từ đầu đến cuối đều là một trò lừa đảo. Trong trường hợp đó, tôi đi rồi. Gửi đi đám ma quỷ đó. Nghĩ đến Hà Thành Cương vẫn còn ở nhà chờ đợi. Nhanh chóng đến nhà hàng nhỏ ở góc phố để xào hai món anh ấy thích ăn, mua thêm một ít thuốc đỏ và gạt. Chân anh ấy không tiện, đổi thuốc thường xuyên mới tốt nhanh. Mang theo thức ăn và thuốc men, bước chân tôi vội vã về nhà. Vừa đi đến cửa nhà lát gạch thấp, chưa đẩy cửa. Tiếng nói chuyện trong phòng như một chậu nước đá từ đầu đến chân. Là giọng nói xinh đẹp của Triệu, Trần Cương. Cậu nói cậu đã đặt cược cho tôi. Lưu Hiểu Anh nhất định sẽ bán di vật mà cha mẹ cô ta để lại cho cô ta để trả lại tiền cho anh. Anh cố tình chạy đến dán quả hồng cho tôi bị gãy chân, để mua chỗ làm cho tôi. Mua đất xây nhà nói dối cô ta như vậy, tôi thực sự không biết phải nói gì. Cảm ơn bạn đã tốt với tôi như vậy. Trần Cương ca tiếp theo là cùng Trần Cương đắc ý lại mang theo vô cùng dịu dàng thanh âm. Sự dịu dàng đó không dành cho tôi. Đồ ngốc, anh mới là người mà tôi và Trần Cương quan tâm nhất trong cuộc đời này. Cổ Lưu Tiểu Anh đánh rắm đánh bóng giày cho anh cũng không xứng. Đừng nhìn xem cổ một cái sinh viên đại học vào cái gì công ty đầu tư tính thác vớ vẩn, không phải là bị một người chưa từng đi học như tôi đùa đâu. Tôi bảo anh ta đi về phía đông, hắn không dám bắn về phía tây. Trong đầu như có cái gì đó nổ tung, mở một khoảng trống. Gãy chân khi làm việc. Lật hàng hóa phải bồi thường, tôi nợ vay nặng lãi để phẫu thuật. Tất cả đều là giả, một trò lừa đảo hoàn toàn. Nó bị gãy chân, là để hái hồng cho Triệu Mỹ Lệ. Hắn lừa tôi tiền, là để mua việc làm cho Triệu Mỹ Lệ, mua nền móng, xây dựng ngôi nhà tương lai của họ. Hắn bảo tôi bán. Đó là suy nghĩ duy nhất mà bố mẹ tôi để lại cho tôi. Quan chức nhà Minh đó lắc bình hoa. Khi bố mẹ tôi mất, họ để lại cho tôi làm của hồi môn. Là di vật cuối cùng của họ. Đau lòng không thở được. Giống như bị người ta cắt bằng dao cùng. Nước mắt rơi không kiểm soát được. Đốt cháy đôi má lạnh lẽo. Tôi nắm chặt một chân. Móng tay cắm sâu vào lòng bàn tay. Cố gắng kìm nén nghẹn ngào trong cổ họng bằng nỗi đau. Thật buồn cười. Tôi có một bí mật trong bụng. Một tin tốt mà tôi đã định quay lại và rất mong được nói với anh ấy. Tôi có thai. Tôi nghĩ anh ấy có thể có trách nhiệm hơn khi có con. Ngày của chúng ta sẽ có nhiều hy vọng hơn. Bây giờ xem ra chỉ có ngạc nhiên không có vui. Tất cả đều là sự mỉa mai trần trụi. Bàn tay mềm mại. Túi nhựa sách không chịu được sự run rẩy dữ dội của tôi. Khó hạ cánh. Món nóng vừa xào xong dính đầy vết dầu. Nhuộm đất xám ngay lập tức. Chai thuốc đỏ cũng lăn sang một bên. Âm thanh chói tai khiến cuộc trò chuyện trong phòng đột ngột kết thúc. Cửa gỗ cũ nát bị kéo ra. Khuôn mặt quen thuộc của Vương Tam lộ ra trước. Mắt né tránh. Nhìn thấy một tia hoảng loạn trên mặt tôi. Chị dâu, chị về khi nào vậy? Chúng tôi đến xem anh Thành Cương. Giọng hắn vừa dứt, Triệu Mỹ Lệ liền từ phía sau hắn đi ra. Anh ấy nhìn thấy tôi sửng sốt một chút. Sau đó nhìn tôi từ trên xuống dưới, trong ánh mắt đó có sự khiêu khích đắc ý không che giấu. Và một tia ghen tuông vô tình. Hắn cố ý dùng cái loại vừa ngọt vừa nhờn thanh âm mở miệng. Ôi, sớm đã nghe nói chị dâu là sinh viên đại học duy nhất ở 10 dặm 8 trấn của chúng ta sao? Vẫn là đơn vị tốt nhất trong quận, công ty đầu tư ủy thác nào đi làm. Thật đàng hoàng. Tôi thật sự ngưỡng mộ chị dâu làm việc tốt. Giáo dục cao không giống tôi là một cô gái quê mùa. Cổ dừng lại, ngắm nhìn căn phòng. Âm thanh to hơn. Mấu chốt là chị dâu còn gả cho một người đàn ông tốt như anh Trần Cương. Cổ không nói gì về chuyện vừa rồi, nhưng mỗi chữ đều đang đâm dao vào tim tôi. Trớ trêu thay, tôi là một sinh viên đại học bị mù. Trớ trêu thay, tôi bị anh ta và viên thép tổng hợp vỗ tay. Sự tức giận trong lòng tôi lẫn lộn với nỗi đau dữ dội, gần như đốt cháy tôi. Nhưng tôi buộc mình phải bình tĩnh lại. Trên mặt có một lớp kem. Xé da mặt với loại người này chỉ khiến bản thân càng thêm xấu hổ. Tôi lạnh lùng nhìn hắn. Cô là ai? Chúng ta có biết nhau không? Nụ cười xinh đẹp của Triệu sẽ ngay lập tức trên khuôn mặt. Tôi kéo khóe miệng lộ ra một nụ cười còn xấu xí hơn cả khóc. Với sự mỉa mai hoàn toàn, từng chữ một hỏi bạn ghen tị như vậy. Muốn cưới như vậy. Nếu không người đàn ông tốt này nhường cho cô, em lấy anh. Triệu Mỹ Lệ giống như một con mèo bị dẫm lên đuôi.
đỏ trên mặt. Giây tiếp theo, mắt cô ấy đỏ lên, cố gắng che mặt và khóc. Vai hút một cái, như thể bị sai trái lớn. Chị dâu, sao chị có thể nói như vậy về em? Tôi vẫn là một cô gái hoa vàng. Làm sao ngươi có thể hủy hoại danh tiếng của ta? Đây là Hà Thành Cương. Anh ta nấu một món ăn nhẹ và tìm một cái nạn gỗ thô. Một chân khập khiễng ra khỏi cửa với lớp thạch cao dày. Cái chân bị gãy đó là bằng chứng anh ta lừa dối tôi. Nó thậm chí còn không nhìn tôi. Đầu tiên là đau lòng trừng mắt nhìn Vương Tam, như thể trách hắn không ngăn cản. Hắn chỉ cây gậy đó vào mũi tôi và chửi thề. Lưu Tiểu Anh, cô làm cái quái gì vậy? Người đẹp và Vương Tam tốt bụng đến thăm tôi. Mày đang làm gì ở đây? Người ta ghen tị với cô 2 câu, ngươi cứ như vậy hủy hoại danh tiếng của người ta. Tôi thấy cô là sinh viên đại học đọc sách vào bụng chó rồi. Đầu óc có bệnh phải không? Không qua được thì cút đi. Lời nói của hắn như một con dao găm vào băng, đâm mạnh vào trái tim đầy lỗ hổng của tôi. Tôi nhìn anh ấy bảo vệ vẻ ngoài háo hức của Triệu Mỹ Lệ, nhìn anh ấy chỉ trích tôi không thương tiếc. Đây là người đàn ông tôi đã chọn để đền ơn. Đây là người đàn ông tôi muốn cứu bằng cách bán di sản của cha mẹ tôi. Hóa ra tôi trong lòng anh ấy ngay cả một sợi tóc xinh đẹp của Triệu cũng không thể so sánh được. Cút đi. Hà Thành Cương, đây là những gì bạn nói. Tôi không quay đầu lại. Từng bước giống như dẫm lên đầu dao. Rời khỏi cái sân làm tôi nghẹt thở đó. Cho đến khi ra khỏi con đường hẹp đó, đứng trên con đường đất rộng rãi, bụng chân đột nhiên bắt đầu đánh nhau. Nỗi đau âm ỉ của trái tim và sự sỉ nhục vừa bị Hà Thành Cương chỉ vào mũi mắng mỏ đột nhiên bùng phát. Và một nỗi sợ hãi lạnh lùng muộn màng nắm chặt trái tim tôi ngay lập tức. Không phải sợ Hà Thành Cương và Triệu Mỹ Lệ, là nghĩ đến đám người đòi nợ 5 to 3 to xông vào nhà. Những khuôn mặt tranh đấu của họ, tiếng ồn lớn của việc đập vỡ mọi thứ, còn có nắm tay vung lên đối với Hà Thành Cương. Hình ảnh lóe lên điên cuồng trong tâm trí. Tôi đã sợ hãi, nhưng vẫn là lần đầu tiên nhảy lên, đứng trước thân thép tổng hợp, bị đấm vào lưng, đau đến nỗi mắt tôi đen ngòm. Tôi thậm chí còn quỳ xuống bất chấp mọi thứ, khóc lóc cầu xin họ tha cho thép tổng hợp, cho thêm ngày cuối cùng. Cuối cùng không có lối thoát. Tôi chỉ có thể chạy về quê, lấy ra cái duy nhất mà bố mẹ tôi để lại cho tôi, cái chai màu xanh trắng của lò chính thức thời nhà Minh đó. Tôi đã bán anh ta để lấy tiền. Trong tháng này lương một tháng chỉ có 100 tệ, đại ca đã trả hết khoản vay nặng lãi cho anh ta, gửi đi những vị thần bệnh dịch đó. Nhưng bây giờ thì sao? Hắn chỉ vào mũi tôi vì một người phụ nữ khác. Nỗi buồn và sự mỉa mai lớn đã đến. Chân mềm không đỡ nổi nữa. Tôi bối rối ngồi trên lớp nước hoa lạnh lẽo, nước mắt trào ra. Không biết khóc bao lâu, cũng không biết là như thế nào kéo quen với chị Hai Chân từng bước chuyển về đơn vị ký túc xá. Khóc mệt rồi, ngủ mê man. Trong mơ ba mẹ lo lắng nhìn tôi. Trên mặt toàn là đau lòng. Lưu Tiểu Anh, bố mẹ không còn nữa, con nhất định phải tìm một người đàn ông tốt với con, biết lạnh biết nóng làm tổn thương con. Phải, con gái phải hạnh phúc. Tôi giật mình tỉnh dậy khỏi giấc mơ. Nước mắt đã sớm ướt đẫm khăn gối thô ráp cha mẹ. Tôi xin lỗi. Tôi tưởng bố mẹ Hà đã cứu tôi trong vụ tai nạn xe hơi, tôi nên trả ơn vì đã làm theo sự sắp xếp của họ. Tôi cứ tưởng Hà Thành Cương khi tôi bị thương nằm viện, ngày đêm canh chừng ta, cho tôi ăn, giúp tôi hồi phục, đó là tốt cho tôi. Tôi cảm động rồi, mềm lòng, nghĩ cho dù trình độ học vấn của anh ta không cao, gia đình bình thường, miễn là cái này tốt là thật, tôi cưới anh ấy, chúng ta sống tốt nhé. Tôi nhất định sẽ đối xử tốt với anh ta gấp đôi, nhưng bây giờ mới hiểu, anh ấy có lẽ chưa bao giờ là những gì tôi nhìn thấy. Tôi quá ngu ngốc và ngây thơ, lấy chó rừng làm chỗ dựa. 3 ngày tôi cố gắng đi làm, ngồi trong văn phòng nhìn ánh nắng ngoài cửa sổ. Trái tim tôi lạnh lẽo, tay vô thức vuốt ve bụng dưới. Đứa trẻ này không thể ở lại. Tôi không thể để con mình được sinh ra trong một gia đình đầy rẫy sự lừa dối và phản bội. Không thể để con ta có một người cha tồi tệ như vậy. Tôi quyết định chiều sẽ đến bệnh viện. Nhưng tôi vẫn chưa kịp xin nghỉ phép với giám đốc. Trước cửa đơn vị đột nhiên truyền đến một trận ồn ào. Lưu Tiểu Anh, cút ra khỏi đây.